Hello everyone, my name is Phạm Chuẩn from CMP Technology Center. This example shows a typical workflow for designing machine parts. You typically design machine parts with simple features like extrudes and revolves, followed by chambers and holes that mimic machining operations. Xin chào tất cả các bạn, tôi tên là Phạm Chuẩn, đến từ trung tâm CMP Tech. Video này sẽ hướng dẫn các bạn tiến trình để tạo một chi tiết máy. Để tạo ra một chi tiết máy, bạn chỉ cần sử dụng những lệnh dựng khối đơn giản như đùn khối hoặc xoay. Sau đó là những lệnh vát mép và tạo lỗ để hoàn thiện sản phẩm. Sản phẩm các bạn đang theo dõi là chiếc máy khoan được lắp ráp bởi các cụm chi tiết đơn lẻ. Video này sẽ tập trung hướng dẫn các bạn tiến trình để tạo ra một chi tiết. Our first step is to establish datums. The first datum comes from the model template. The second datum defines the tip location and the angle of the jaw. Bước đầu tiên, bạn chuẩn bị hai hệ tọa độ. Hệ tọa độ đầu được mặc định của mô hình. Tọa độ thứ hai được tạo có khoảng cách và góc so với hệ tọa độ thứ nhất. Our next step is sketch the main features. Most of the design intent for these parts is defining by dimensions and constraints in three related sketches. First, we create the sketch that defines the outline of the jaw. We create this sketch first because it defines the function of the part we are designing. Next, we define the revolve shape of the part in the sketch that is related to the first sketch. A third sketch defines the flash on the shaft. Our next step is to create the basic shapes by extruding the sketches as if we were machining the part. Bước tiếp theo, bạn tạo 3 bản sketch chính. Các bản sketch 2D này đều cần được xác định bởi hai loại ràng buộc, hình học và kích thước. Thao tác hướng dẫn chi tiết cách thiết kế trên môi trường sketch mời các bạn tham khảo ở những video trước mà trung tâm CMP Tech đã đăng. Revolve the sketch to create the basic shape. Sau khi hoàn thiện 3 bản sketch, bạn tạo khối cơ bản đầu tiên với lựa chọn tạo khối tròn xoay revolve. Extrude the jaw sketch using Boolean subtract option to create a hole for the jaw. Extrude đùn với lựa chọn trừ khối để tạo lỗ. Create another extrude feature to cut the flash on both sides of the shaft. Tạo lệnh extrude khác nữa để cắt hai bề mặt bên của chi tiết. Create a circular pattern to add the other two holes for the jaws. Tạo lỗ nhanh với lựa chọn copy màng. Add chambers and X-blend features as you would machine the part to create detailed features. Tạo vát cạnh với lệnh chamfer. The last step in this part is to create the internal thread. We use a detailed thread height here for visualization. In most cases, it is better practice to use a symbolic thread to create a less detailed model. Tạo ren trong, bạn có thể hiển thị chi tiết ren với lựa chọn chi tiết trong detail.
To summarize, you typically design machine parts in 4 steps. First, establish key datums. Second, sketch basic shapes. Third, extrude or revolve those basic shapes. And finally, add detailed features. Với video này, các bạn có thể tổng kết được kinh nghiệm khi dựng chi tiết máy. Đó là hình dung đơn giản chi tiết, thiết kế tổng thể trước, sau đó mới đi vào chi tiết, các đặc trưng. Chúc các bạn nghiên cứu và ứng dụng công việc hiệu quả. Để biết thêm thông tin chi tiết, vui lòng truy cập website ketcam.edu.vn.